tổng cộng là 12 con ốc. Rồi giờ sẽ tháo mặt sau ra, giờ mình sẽ tháo mặt sau ra nha. Thì khi tháo mặt sau các bạn nên lưu ý cẩn thận cái có nhiều khi có dây nguồn từ cái mặt sau với lại cái men, đúng y luôn có nha các bạn. Rồi sau đó các bạn vứt ra. Rồi. Đây là cái phía mặt sau của cái loa. Thì phía sau có một cái súp. Cái súp này nó nằm chung với cái lưới nha. Cái lưới các bạn không đừng gỡ ra bị gãy á. Mặt sau là cái mặt dính chung. Đây là dây nguồn cắt vô đó. Và đây là cái loa Harman Kardon Onyx 5 mà phía bên trong. Thì các bạn thấy là Onyx 5 nó sử dụng chỉ còn một củ loa. Thì cái thông số trên loa thì hầu như nó không có ghi, nhưng mà cái củ loa này rất là to hơn 2 cái củ loa. Thì chắc cái này một củ là bằng 2 cái củ của con Onyx 4 hoặc là Onyx 3. Một là jet, từ xưa là 2 là jet, giờ còn có một là jet thôi. Một cái sub nằm bên đây nữa nha các bạn. Đây là cái main của con Onyx 5. Thì bây giờ main cũng khá là gọn. B4.4 nhìn thấy mình sẽ coi thử coi còn gì không. Loa nằm đây, jack nằm đây, nằm đây, sub nằm đây. Còn cái này thì sao? Có cái này cái gì nè? Pin mình nghi là pin. Đúng rồi, cái pin. Đây sẽ là cái viên pin của Onyx 5. Bây giờ mình sẽ tháo ra xem coi dung lượng bao nhiêu. Thì đây là cái cục pin của con Onyx 5, khá là nhỏ, thấy không? Khá là nhỏ nha các bạn, nhỏ hơn cả Onyx 4 nhiều. Thì trên đây có ghi thông số là 3.65V, dung lượng là 3283 mAh, công suất xả của nó là tới 11,93W/h, xả là 1,3W. Pin này được sản xuất là tháng 5 năm 2018 nha các bạn. Thì mình sẽ lấy thử con cái cục sạc, cái cục pin của Onyx 4. Thì đây là cái viên pin của Onyx 4 nha các bạn. Thì nó là bự hơn con Onyx 5 rất là nhiều. Cái 5 thì pin nó nhỏ hơn nhưng mà dung lượng nó lại là cao hơn, 3200, con này cũng là 3000, 11W, con này tới 11W ba mấy nữa. Nói chung là hàng này nó đỡ hạn sản xuất nha các bạn. Rồi thì đây là cái viên pin của Onyx 5, dung lượng là 3200 nha các bạn. Thì pin này các bạn hãy mua được cái cục Bana 3400 nâng cấp lên được, và nó cũng khá là dễ, gắn từ này khá là dễ, có thể đổ thêm một cục trên bên đây. Nói chung là con này đổ pin thêm được. Rồi tiếp tục mình sẽ tháo. Ok, bây giờ mình sẽ tháo cái tay cầm này ra xem như thế nào nha. Đây con ốc của cái nào. Đây có dính băng keo. Băng keo này á là giúp nó để không bị xì, cái lo nó quýnh nó không bị xì nha các bạn. Ok, thì đây là cái tay cầm của con Onyx 5. Thì cái tay cầm này các bạn thấy là kim loại khá là nặng. Này có thể sơn lại được. Này có sơn lại được. Này sơn độ lại được màu. Này đi độ lại màu khác được. Đó, bằng gan. Sơn màu gan à? Nặng nguyên khối luôn. Tiếp theo là xung quanh cái lo này á, là các bạn có thể thấy là đây là cái đường chỉ. Mỗi lần các bạn tháo ra tháo vô vệ sinh hay gì đó thì các bạn nên lưu ý cái này. Cái này dính keo luôn. Nếu như mà nó bị xì thì nguyên nhân là cái này. Tiếp theo bây giờ mình sẽ tháo thử cái nói chung á là cái củ loa như thế này là các bạn biết rồi, là mình không có tháo ra, tại vì khi mà tháo ra tháo vô á thì nó sẽ bị ở cái ron nó bị xì nên mình không có tháo ra. Tiếp tục mình sẽ tháo thử coi tháo con dây ra. Đây là con dây nguồn của nó để cắt, cái dây này để cắt điện cho hai con loa này. Thì cái cọng dây này nếu mà so với cái đề của Onyx
4 á thì nó gia công đã, nói chung là mình không biết kém hơn á, kém hơn nhiều so với đời trước nha các bạn. Dây nó không còn bự, rất là công nghệ hơn nên là nó ấn tượng hơn. Rồi tiếp tục mình tháo này ra. Đây nè, trên men này nó có ghi nha là Onyx Lu 5, tiến trình là 1.6 nanomet, nên men nó nhỏ hơn nhiều so với đời 4. Rồi chui ra thôi có gì. Ốc này nó sẽ nhỏ hơn mà sẽ riêng một cái nữa. Chút mình gắn vô xem gắn vô thì khi mà tháo ra thì mình cũng có cần tháo dây, cái này dây nguồn để ra phía mặt trước của cái loa hiện đó các bạn. Thường á một cái loa sẽ có 3 bộ phận là nguồn đi vào, men chính và hiển. Nó cũng không có gì hết.